네. 잠깐 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 풍성하신 아버지 하나님, 저희를 구원하여 주심을 참으로 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 하나님의 자녀로서 또 지금도 주님의 사랑으로 저희들을 인도해 주셔서 참으로 감사를 드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài luôn dẫn dắt chúng con bằng ân điển và tình yêu thương của Ngài. 우리가 남은 일생을 주님의 자녀로 합당하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống phần đời còn lại xứng đáng là con cái của Đức Chúa Trời. 우리 눈에 덮여 있는 수건을 벗겨 주셔서 영원한 것을 볼 수 있도록, 가치 있는 것을 볼 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cởi bỏ khăn đang che mặt chúng con để cho chúng con có thể thấy được những thứ đời đời, những thứ thực sự có giá trị. 영원한 것을 위해서 살기를 원합니다. Chúng con mong muốn có thể sống vì những thứ đời đời. 주님, 다음 주부터 전도 집회가 있습니다. Chúa ơi, bắt đầu từ tuần sau sẽ là đợt hội thảo Kinh Thánh. 이번에도 귀한 영혼들을 많이 연결해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài liên kết cho chúng con nhiều những linh hồn quý báu trong đợt lần này. 또 하나님의 말씀으로 많은 영혼들을 건질 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và có thể cứu vớt được nhiều linh hồn bằng lời của Chúa. 또 하나님의 귀한 일에 저희를 참여시켜 주시고 저희를 사용해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cho chúng con được tham gia và được sử dụng vào trong công việc quý báu này của Chúa. 우리가 비록 이 땅에 살고 있지만 Mặc dù chúng con đang sống ở trên thế gian này, 머지않아 주님을 만나고 또 영원한 것을 얻을 수 있도록 그렇게 살기를 원합니다. chúng con mong muốn rằng có thể đến vương quốc của Đức Trời và trông mong vào những điều sẽ được nhận ở nơi vương quốc của Chúa. 사이공 교회 가정마다 주님 늘 함께해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng trong mỗi gia đình của anh chị em Hội Thánh Sài Gòn. 우리의 마음을 변화시켜 주시고 Nguyện xin Chúa làm thay đổi tấm lòng của chúng con. 또 하나님의 인도하심을 받고 바른 길로 갈 수 있도록 도와주시기 Và 원합니다. chúng con có thể đi đến được theo đúng con đường mà Chúa dẫn dắt. 건강이 좋지 않은 성도들도 있습니다. Và cũng có những anh chị em có sức khỏe không tốt. 주님 치유의 손길을 내려주셔서 또 건강을 회복하고 주를 위해 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hạ bàn tay chữa trị của Chúa xuống để có thể làm hồi phục cho anh chị em, để anh chị em có thể phục vụ trong công việc của Chúa. 또 경제적으로 어려움이 있는 분들 또 도와주시기 원합니다. Và nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ những anh chị em gặp khó khăn về mặt kinh tế. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도전서 8장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 8 ạ. 고린도전서 8장 Cô-rin-tô nhất đoạn 8 ạ. 7절부터 Từ câu 7 ạ. 제가 몇 구절을 읽어보겠습니다. Thầy sẽ đọc một vài câu ạ. 그러나 이 지식은 사람마다 가지지 못하여 어떤 이들은 지금까지 우상에 대한 습관이 있어 우상의 제물로 알고 먹는 거로 그들의 양심이 약하여지고 더러워지느니라. Nhưng không phải mọi người đều có sự hiểu biết này. Một số người do quá quen thuộc với thần tượng nên khi ăn của cúng tế đó thì xem như đã thật sự cúng cho thần tượng và lương tâm yếu đuối của họ bị ô uế. 식물은 우리를 하나님 앞에 세우지 못하나니 우리가 먹지 아니하여도 부족함이 없고 먹어도 풍성함이 없으리라. Thức ăn không làm cho chúng ta gần Đức Chúa Trời hơn. Nếu không ăn cũng chẳng xấu, còn ăn cũng chẳng tốt hơn. 그런즉 너희 자유함이 약한 자들에게 거치는 것이 되지 않도록 조심하라. Nhưng phải thận trọng, kẻo quyền tự do của anh em gây cớ cho người yếu đuối vấp ngã. 예. 이 고린도 지역에는요 Ở tại khu vực Cô-rin-tô 많은 신전들이 있었습니다. đã có nhiều nơi thờ thần tượng 예. 그리고 많은 우상들을 섬기는 도시였습니다. Và đó là một thành phố thờ thần tượng nhiều ạ. 예. 그래서 이 당시에 우상을 섬기고 또 우상의 제물을 먹는 일은 아주 중요한 그런
문제였습니다. 교재의 주제였습니다. Vì thế nên việc thờ thần tượng và ăn của cúng thần tượng là vấn đề rất quan trọng và là chủ đề trong buổi thông công ạ. 이 성경은 우상의 제물을 먹는 것을 금하고 있거든요. Bởi vì ở trong Kinh Thánh thì cấm cái việc là 우상 숭배라. 우상의 제물을 먹는 것을. Ở trong Kinh Thánh có cấm cái việc đó chính là ăn của cúng thần tượng ạ. 여기 고린도전서 10장을 한번 보세요. Chúng ta cùng xem sách Cô-rin-tô nhất đoạn 10 ạ. 10장 Đoạn 10 ạ. 25절입니다. Câu 25 ạ. 무릇 시장에서 파는 것은 양심을 위하여 묻지 말고 먹으라. Tất cả những gì bán ở hàng thịt anh em cứ ăn, đừng vì lương tâm mà thắc mắc. 예, 이 시장에서 여러 가지 것들을 파는데 Ở ngoài chợ thì bán nhiều cái khác nhau ạ. 예, 거기에 우상의 제물도 이제 팔았던 거예요. Nhưng mà có vẻ như ở tại chợ này cũng bán những cái đồ mà đã dâng lên thần tượng ạ. 그러니까 그만큼 이 도시에 우상의 제물이 굉장히 많았다라는 거예요. Điều này cho chúng ta biết được rằng ở thành phố này có rất nhiều của cúng thần tượng ạ. Và người ta thờ thần tượng nhiều ạ. 근데 이게 우상의 제물인지 아닌지 모르잖아요. Nhưng mà người ta lúc đi mua thì không thể biết được cái đồ này là có phải là đồ của cúng hay không ạ. 그래서 그걸 묻지 말고 Nên là ở đây có nói là nếu thế thì đừng có hỏi 그냥 사라 이겁니다. mà cứ mua thôi ạ. 예. 그거를 알고 먹으면 문제가 되는 거예요. Đã biết mà ăn thì nó là vấn đề ạ. 예. 너무 많으니까 우상의 제물이. Nhưng mà ở tại khu vực đó thì có quá nhiều của cúng thần tượng ạ. 예, 29절. Câu 29 ạ. 내가 말한 양심은 너희의 것이 아니요 남의 것이니 어찌하여 내 자유가 남의 양심으로 말미암아 판단을 받으리요. Tôi không nói về lương tâm anh em, nhưng về lương tâm người ấy. Vì tại sao sự tự do của tôi lại bị lương tâm kẻ khác xét đoán? 여기서 말하는 그 양심은 다른 사람의 양심이잖아요. Lương tâm được nói đến ở đây là lương tâm của người khác đúng không 그리고 ạ? 자기 양심은 기본적으로 포함되어 있는 Nhưng 거예요. mà về mặt cơ bản thì trong cái lương tâm này cũng bao gồm lương tâm của bản thân rồi 예. ạ. 그러니까 이런 경우가 있겠죠. Nhưng mà có trường hợp như thế này ạ. 이제 우상의 제물인 것을 아는데 Trong khi biết đây là của cúng thần tượng ạ. 예, 그게 좋아 보여서 예, 그걸 사는 경우가 있겠죠. Nhưng mà vẫn mua bởi vì trông nó ngon mắt ạ. 예, 그러면 문제가 되는 거예요. Như vậy là trở thành vấn đề ạ. 일단 자기 자신에게 문제가 되고 Trước tiên là gây vấn đề cho bản thân ạ. 그리고 그것을 판매한 그 상인에게도 문제가 되죠. Và còn gây vấn đề cho cả người bán nữa ạ. 저 사람은 그리스도인인데 Rõ người kia là cơ đốc nhân. 우상의 제물을 사가네. Thế nhưng mà người này lại mua của cúng thần tượng. 또 주변 사람에게도 Và kể cả đối với những người xung quanh ạ. 문제를 줄 수가 있는 Cái 겁니다. việc này nó có thể gây vấn đề cho những người xung quanh nữa ạ. 그래서 이 우상의 제물을 다루시면서 이제 양심에 대해서도 말씀을 하고 계신데 Nên là ở đây đang vừa nói về cuộc cúng thần tượng và vừa đồng thời đề cập đến lương tâm ạ. 우리에게 이 양심이 있습니다. Chúng ta thì có lương tâm ạ. 양심은요 하나님의 속성을 잘 나타내고 있는 거예요. Lương tâm là cái bày tỏ một cách rõ ràng về thuộc tính của Đức Chúa Trời ạ. 우리 안에 양심 다 있죠? Bên trong chúng ta mỗi người đều có lương tâm đúng không ạ? 양심 참 신기합니다. Lương tâm là một cái rất thần kỳ ạ. 양심은요 몸을 다 열어봐도 찾을 수가 없어요. Lương tâm là cái cho dù chúng ta có giải phẫu toàn bộ cơ thể thì cũng không tìm thấy được ạ. 보이지 않습니다. Bởi vì lương tâm là cái chúng ta không 그런데 thấy được ạ. 양심에는요 율법의 그 하나님이 주신 율법의 그런 모든 내용들이 양심에 다 기록이 돼 Nhưng mà 있거든요. ở trong lương tâm ạ thì ghi chép, khắc ghi mọi luật pháp mà Đức Chúa Trời đã ban cho loài người ở trong đó ạ. 그래서 사전에 양심에 대해 찾아보면은 Vì thế nên khi mà lên từ điển và tìm cái từ lương tâm ạ, 양심은 선악을 분별하는 기능을 한다 이거예요. ở trong này nó có ghi chép giải thích lương tâm có cái chức năng đó là phân biệt thiện ác ạ. 그리고 우리가 잘못된 길을 갈 때 Khi mà chúng ta đi sai đường ạ, 양심은 신호를 보내줍니다. lương tâm của chúng ta sẽ gửi cho chúng ta tín hiệu ạ. 야 그거 잘못된 거야 안 돼. Như vậy là sai, không được làm như vậy, 그죠? đúng không ạ? 그리고 바른 길을 갈 때는 Hay khi chúng ta đi đúng đường ạ, 양심은 우리를 응원합니다. lương tâm sẽ ủng hộ chúng ta. 야 정말 잘했다. Làm thế rất tốt. 야 정말 그게 맞는 거야. Mày làm như vậy là rất đúng. 양심 참 신기하잖아요. Lương tâm là một cái rất thần kỳ đúng không ạ? 양심만 잘 생각해봐도 Chỉ cần suy nghĩ kỹ về lương tâm thôi ạ. 예, 하나님이 계시다는 것을 우리가 알 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể nhận biết về sự tồn tại của Đức Chúa Trời ạ. 보이지 않지만 양심 존재하잖아요. Mặc dù chúng ta không thấy được lương tâm nhưng lương tâm vẫn tồn 그리고 tại ạ. 하나님께 속해 있는 그 율법이
그 양심 속에 다 기록돼 있지 Và 않습니까? chẳng phải là mọi luật pháp của Đức Chúa Trời đều được ghi chép ở trong lương tâm đó hay sao ạ? 짐승은 양심이 없습니다. Động vật thì không có lương tâm đâu ạ? 예. 짐승은 영이 없어요. Bởi vì động vật thì không có linh à? 짐승은 혼만 있는 겁니다. Động vật chỉ có hồn thôi ạ? 영은 하나님을 닮은 형상이거든요. Linh là hình thái giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ? 예. 그래서 사람에게만 양심이 있는 거예요. Vì thế nên là chỉ có mỗi con người mới có lương tâm thôi ạ? 자, 여기 이 고린도전서 8장을 접어두시고 Mọi người đánh dấu lại sách Cô-rin-tô nhất đoạn 8 ạ. 로마서 2장을 찾아보겠습니다. Và mở sang sách Roma đoạn 2 ạ. 로마서 2장에 양심에 대한 내용이 기록되어 있는데요. Ở trong sách Roma đoạn 2 có ghi chép về lương tâm ạ. 로마서 2장 Roma đoạn 2 ạ. 15절입니다. Câu 15 ạ. 이런 이들은 그 양심이 증거가 되어 그 생각들이 서로 혹은 송사하며 혹은 변명하여 그 마음에 새긴 율법의 행위를 나타내느니라. Họ cho thấy rằng những gì luật pháp đòi hỏi đã được khắc ghi trong lòng họ. Chính lương tâm họ cũng chứng thực điều đó. Còn tư tưởng họ khi thì cáo buộc, khi thì biện hộ 예, cho họ. 양심은요 송사하고 변명해 주죠. Lương tâm thì khi thì cáo buộc, khi thì biện hộ, đúng không 예, ạ? 어떤 죄들은요 아무도 모르는 그런 죄도 있어요. Cũng có những tội mà mình phạm nhưng không ai biết ạ. 예, 그런데 양심은 Nhưng mà lương tâm của chúng ta, 예, 다른 사람들 아무도 몰라도요. 양심은 우리를 송사하잖아요. nhưng mà lương tâm của chúng ta nó vẫn cáo buộc chúng ta cho dù là không ai biết cái tội mà chúng ta đã phạm. 그러니까 ạ. 우리가 하나님 앞에 혹은 도덕적으로 합당치 않은 그런 행위를 했을 때 Khi mà chúng ta có cái hành động gì đó không đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời, hay có một cái hành động nào đó không đúng đắn về mặt đạo đức, 양심은 우리를 송사하는 겁니다. lúc này lương tâm sẽ bắt đầu cáo buộc chúng ta. 야, 그렇게 하면 되겠어? Làm như thế có được không? 그거 죄잖아. Mày làm như vậy là tội mà. 양심의 소리. Đấy chính là âm thanh của lương tâm mà. 반대로 변명도 해줘요. Và ngược lại, đôi lúc thì lương tâm còn biện hộ cho chúng ta. 어떤 경우는 오해를 받을 때도 있잖아요. Chẳng phải cũng có những cái trường hợp là mình bị oan ức hay sao? Bị 또 hiểu lầm à? 억울한 일을 겪을 때도 있습니다. Cũng có những lúc là bị oan ức à? 그때 양심은 변명합니다. Lúc đó thì lương tâm mình bắt đầu biện hộ cho mình à? 괜찮아. Không sao đâu, 야, 너 잘못한 거 없잖아. mày không làm gì sai cả. 예. 양심이 그렇게 변명해 Lương 주는. tâm thì biện hộ khi mà chúng ta không có làm sai à? 이 양심에는 율법의 행위가 들어가 있습니다. Ở trong lương tâm này có ghi chép ạ. 마음에 율법에 마음에 새겨진 율법이라고 돼 있죠. Ở trong này có nói ạ, luật pháp được khắc ghi ở trong lòng, đó chính là lương tâm đúng không ạ? Lương tâm à? 예. 율법은 성경을 가리키잖아요. Luật pháp chính là chỉ về kinh thánh à? 그래서 14절에 보시면은 Nên ở trong câu 14 à? 12절에 Ở câu 12 à? 무릇 율법 없이 범죄한 자는 또한 율법 없이 망하고 무릇 율법이 있고 범죄한 자는 율법으로 말미암아 심판을 받으리라. Những ai không có luật pháp mà phạm tội cũng sẽ không có luật pháp mà hư mất. Còn những ai có luật pháp mà phạm tội thì sẽ bị phán xét bởi luật 네. pháp. 그래서 성경을 아는 사람들은요 성경을 기준으로 심판을 받게 됩니다. Nên là những người mà biết nội dung kinh thánh thì sẽ bị phán xét theo tiêu chuẩn là kinh thánh à. 근데 이 성경을 모르는 사람도 있잖아요. Nhưng mà cũng có những người mà không biết đến kinh thánh đúng không ạ? 그런 분들에게는 Đối với những người như vậy 하나님은 양심을 따라서 심판하신다고 했습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài sẽ phán xét tùy theo lương tâm à. 그래서 이 양심에 하나님의 율법을 다 새겨 놓으신 거예요. Đức Chúa Trời đã khắc ghi luật pháp của mình ở trong lương tâm rồi ạ. 이 양심이라는 헬라어 단어는 Cái từ lương tâm ở trong tiếng Hy Lạp 함께 알다라고 하는 뜻을 갖고 있어요. nó có nghĩa là cùng nhau biết à? 예, 함께 알다. Cùng nhau biết à? 누구랑 함께 합니까? Cùng ai biết à? 양심 속에 있는 내용을 누구랑 함께 알아요? Cái nội dung ở trong lương tâm của chúng ta sẽ có ai cùng biết với mình đây ạ? 하나님이 아시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng biết à? 그래서 영어 단어에도 양심은요, Đây là cái từ lương tâm trong tiếng Anh à? 컨전스거든요. Nó có nghĩa là Consent. 이제 컨이라는 것은 cái từ con ở 함께라는 đây có nghĩa là 단어이고, cùng nhau à? 예, 전스는 사이언스인데, Sin ở đây là science. 사이언스는 과학이라는 뜻을 갖고 있어요. Science có nghĩa là khoa học à? 그런데 지식이라는 뜻도 있거든요. Nhưng mà nó còn có một nghĩa nữa, đó chính là trí thức à? 그러니까 함께 아는 지식이라는 뜻을 갖고 있는 거예요. Tức là cái từ lương tâm này nó mang theo ý nghĩa đó là một cái tri thức mà cùng nhau biết à? 하나님이 함께 아신다는 겁니다. Tức là Đức Chúa Trời là đấng cùng mình biết à? 잠언 20장에 보면요. Ở trong sách Châm ngôn đoạn 20 à?
사람의 영혼은 여호와의 등불이라. Ở trong đó có nói là tâm linh con người là ngọn đèn của Đức 사람의 Giê-hô-va. 깊은 속을 살피느니라. 이런 말씀 있죠. Tức là lời là Đức Chúa Trời dò thấu các nơi bí ẩn của lòng người ạ. 사람의 영혼이 여호와의 등불이다 이 말이에요. Ý nói linh hồn là ngọn đèn của Đức Giê-hô-va. Chiếu vào ạ. 사람의 속에 있는 것을 하나님 아신다는 얘기죠. Điều này mang theo ý nghĩa tức là những điều ở trong sâu tấm lòng của con người Đức Chúa Trời đều thấy hết ạ. 예, 영혼 속에는 양심이 있잖아요. Ở trong linh hồn thì có lương tâm đúng không ạ? 그러니까 사람의 속을 하나님이 다 아시는 겁니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời biết hết mọi thứ ở trong tấm lòng của con người ạ. 칼빈은 장로교를 창시한 칼빈은요 이렇게 말했습니다. Calvin, người sáng lập của bên phái trưởng lão ạ. 우리의 양심은 하나님의 법정에서 하나님과 사람 사이에 설 것이다. Người đó có nói một câu đó chính là lương tâm của chúng ta sẽ đứng giữa Đức Chúa Trời và con người trước tòa án của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 평생 양심을 갖고 살아가는데요. Chúng ta đem theo lương tâm và sống ạ. 태어날 때부터 죽을 때까지 Từ lúc sinh ra cho đến khi chết đi ạ. 양심의 모든 것이 기록이 됩니다. Và mọi thứ trong đời sống của chúng ta đều được ghi 그래서 chép ở trong lương tâm ạ. 사실은 죄 없다고 핑계할 수가 없어요. Nên là trên thực tế chúng ta cũng không có thể nào mà viện cớ lấy cớ rằng mình không phạm tội đâu ạ. 왜냐면 다 기록이 되고 있으니까. Bởi vì tất cả mọi thứ đã được ghi chép lại ạ. 도둑놈이 Một kẻ trộm ạ. 도둑질 안 했다고 아무리 이야기해도 Cho dù có nói là phạm tội à, 네. ăn trộm à, CCTV에 다 찍혔어요. có nói là mình không có phạm tội ăn trộm à, thì mọi thứ đó nó đã được quay lại ở trên máy quay à. 그러면 죄 없다고 할 수 없잖아요. Nếu vậy thì người này không thể nào mà nói rằng mình không có tội đúng không ạ? 양심이 그와 같은 겁니다. Và lương tâm thì cũng giống như vậy à. 양심은요 학습된 게 아니에요. Lương tâm không phải là do luyện tập mà thành à. 어떤 사람들은요 양심 야 학습된 거 아니야? 이렇게 말합니다. Có người thì nói rằng chẳng phải lương tâm là do luyện tập mà thành không? 부모가 어릴 때부터 이거 하지 마라, 이거 죄다, 뭐 이거는 착한 일이다 이렇게 가르치니까. Tại vì là từ bé ba mẹ dạy là làm thế này thì không được, phải làm thế kia, làm như thế này là không có đúng. 또 학교에서도 도덕을 가르치잖아요. Hay là ở trường học thì cũng dạy về đạo đức à? 그러니까 양심이 학습됐다라고 말하는 사람도 있어요. Nên là cũng có những người nói rằng cái lương tâm này là do luyện tập và được giáo dục mà thành ạ. Mà hình 그런데 thành ạ. 너무 어려서 학교 교육을 받지 않는 아이들도요. Nhưng mà kể cả những đứa trẻ còn rất nhỏ, còn chưa được giáo dục hay là đào tạo 이 dạy dỗ ạ, 선악을 분별할 수 있는 능력을 갖고 있습니다. vẫn đều có cái khả năng biết phân biệt thiện ác rồi ạ. 예, 그래서 전도 집회 때 자주 보여드리잖아요. Đó là cái video mà bình thường hội thảo kinh thánh thầy hay cho xem đấy ạ. 어린 아이들에게 착한 그런 모습도 보여주고 나쁜 모습도 보여주면 Khi mà người ta cho một em nhỏ xem một cái hình ảnh tốt và một hình ảnh xấu ạ, 하나같이 착한 쪽을 선택한다 이거죠. tất cả các em nhỏ đều lựa chọn về hướng tốt ạ. 어떻게 그럽니까? Điều đó lý giải về điều gì đây ạ? 선한 것이 무엇인지 악한 것이 무엇인지 어린 아이들도 알 수 있다는 거예요. Tức là đến cả những em nhỏ đến những em nhỏ cũng đều có thể phân biệt được điều thiện là gì và điều ác là gì ạ? 그것이 양심이 있기 때문에 그렇습니다. Và điều đó minh chứng về việc con người mình Có lương tâm nên mới vậy à? 구원받지 못한 사람들도요. 양심이 다 있어요. Kể cả những người chưa nhận được sự cứu rỗi cũng đều có lương tâm à? 잠언 28장 1절에 보면요. ở trong sách Châm ngôn đoạn 28 câu 1 ạ. 악인은 쫓아오는 자가 없어도 도망한다고 돼 있습니다. Ở trong đó có nói là kẻ ác chạy trốn dù không ai đuổi theo ạ. 쫓아오는 자가 없는데 도망해요? Không có ai đuổi theo mà chạy trốn làm gì ạ? 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 양심이 송상하니까 그래요. Tại vì là lương tâm người đó cáo buộc ạ. 그러니까 죄 cáo 지은 buộc người đấy. 사람이 마음 편하게 못 살잖아요. Tức là những người mà phạm tội thì trong lòng thì không thể nào mà cảm thấy bình yên thoải mái được ạ. 시편 53편에도요. Hay là kể cả Thi Thiên đoạn 53. 어리석은 자는 마음에 이르기를 하나님이 없다 하도다. 이런 말씀이 있습니다. Ở trong đó có nói rằng kẻ ngu dại nói trong lòng rằng Đức Chúa Trời không có Đức Chúa Trời. 그런데 그 조금 내려가서 보면요. Nhưng mà một nội dung ở 다음 phía bên dưới 구절에. đó, câu phía sau ạ. 저희가 두려움이 없는 곳에서 크게 두려워하였나니. Ở trong đó có nói rằng nơi chẳng có sự kinh hãi thì chúng lại kinh hãi vô cùng. 네. 겉으로는 하나님 없다라고 막 주장하고 Bề ngoài thì chủ trương rằng không có Đức Chúa Trời ạ. 야, 하나님이 어디 있어? 어리석다 이렇게 Làm 말하지만 gì có Đức Chúa Trời, thật là dại dột. 그 속으로 영혼이 있기 때문에요. 두려운 마음이 있다 이거예요. Mặc dù bên ngoài thì nói như vậy nhưng mà bên trong thì vẫn có sự sợ hãi, bởi vì bên trong thì có linh hồn ạ. 두려움이 없는 곳에서 두려워한다고 했거든요. Vì ở đây đã nói rằng sẽ sợ hãi ở nơi chẳng có sự kinh hãi ạ. 두려움이 없는데
Không có sự kinh hãi à? 쫓아오는 사람이 없는데 Không có người nào đuổi theo à? 왜 두려워합니까? Nhưng mà tại sao lại sợ hãi à? 양심 때문에 그런 거예요. Đó là bởi vì có lương tâm à? 예수님이 간음 중에 붙잡힌 여인을 용서해 주신 사건이 Đã 있었습니다. có sự việc là Đức Chúa Giêsu đã tha thứ cho một người phụ nữ bị bắt quả tang đang khi ngoại tình à? 현장에서 잡혔어요. Người phụ nữ này đã bị bắt quả tang ở tại hiện trường à? 많은 사람들이 분이 났습니다. Và rất nhiều người đã nổi cáu à? 야, 저런 나쁜 놈들. Và chỉ rằng những kẻ xấu xa kia. 율법에는요, 그런 현장에서 죄를 짓다 잡히면은 돌로 쳐서 죽이라고 돼 있어요. Và theo luật pháp thì những người mà bị bắt quả tang đang khi ngoại tình sẽ bị ném đá đến chết à? 그런데 예수님이 뭐라고 하셨어요? Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã nói gì với họ đây à? 너희 중에 죄 없는 자가 먼저 돌로 치라. Trong đó Chúa đã nói rằng là trong các ngươi có kẻ nào không có tội thì hãy ném đá chị ấy đi. 그 주변에 돌을 들고 모였던 그 사람들이 양심의 가책이 있고 돌을 놓고 흩어졌다고 돼 Nhưng mà tất 있습니다. cả ở trong đấy có ghi là tất cả những người đứng xung quanh đó từ già trẻ đều có lương tâm nên là cảm thấy bị cắn rứt lương tâm nên tất cả đều đã bỏ hòn đá xuống và đi về ạ. 예. 어른으로 시작하여 젊은이까지 다 그렇게 했다는 거예요. Từ người già cho đến người trẻ tất cả đều như vậy ạ. 왜 어른들이 먼저 양심의 가책을 Tại 느꼈습니까? vì sao từ người già là cảm thấy tự trách nhất à? Đầu tiên à? 예. 세월을 많이 살수록 Bởi vì là càng sống lâu à? 뭐가 더 쌓일까요? Thì cái gì sẽ tích tụ lại đây à? 죄가 더 많이 쌓이는 거예요. Tội lỗi càng tích tụ lại đúng không ạ? 죄와 허물이 계속 쌓입니다. Tội lỗi và những vi phạm đều tích tụ lại à? 그래서 양심의 가책을 느끼고 Bởi vậy nên là mới cảm thấy bị cắn rứt lương tâm à? 아, 내가 정죄할 수 없는 사람이구나. Và 그걸 nhận 알게 biết 된 được 거죠. rằng là mình không thể nào mà định tội người khác được. 어느 신학자는요, 양심은 개정 중인 법정이다 이렇게 말을 했습니다. Hay là có một nhà thần học còn nói rằng lương tâm của chúng ta chính là một cái tòa án luôn mở phiên xử à? 거기에는 어떤 뇌물을 줄지라도 판결을 굽히지 않는 판사님이 계시다. Và ở tại nơi đó thì có một vị thẩm phán, cho dù chúng ta có hối lộ bao nhiêu đi nữa thì tuyệt đối sẽ không bao giờ khuất phục trước cái tuyên án của mình ạ. 그리고 가책이라고 하는 집행관이 채찍을 들고 준비하고 있답니다. Và người thi hành án được gọi là giày vò dằn vặt đang chuẩn bị quất roi ạ. 자, 하나님의 법정과 가장 유사한 법정이 양심의 법정이다. Và cái tòa án giống với tòa án của Chúa nhất đó chính là tòa án lương tâm ạ. 지금 우리는요, 양심의 법정을 외면할 수 있습니다. Bây giờ chúng ta có thể là không để tâm đến với cái tòa án lương tâm ạ. 그러나 황제가 와서 Nhưng mà khi mà hoàng đế đến 양심의 법정을 인도할 때는 và đến dẫn dắt cái tòa án của lương tâm 예, 가장 공의롭고 정확한 판결을 내리실 것이다. thì lúc đó sẽ giáng một cái phán quyết cả công minh và minh bạch nhất ạ. 예, 그 황제가 예수님이잖아요. Và hoàng đế đó đó chính là Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님이 오셔서 Đức Chúa Giêsu đến 양심대로 và sau đó 양심에 기록된 대로 Ngài sẽ phán xét theo những gì lương tâm đã ghi chép 판결을 하실 겁니다. Ngài sẽ phán xét 로마서 9장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Roma đoạn 9 로마서 9장 Roma đoạn 9 1절 2절입니다. câu 1 câu 2 내가 그리스도 안에서 참말을 하고 거짓말을 아니하노라. 내게 큰 근심이 있는 것과 마음에 그치지 않는 고통이 있는 것을 내 양심이 성령 안에서 나로 더불어 증거하노니. Trong đấng Christ tôi nói sự thật, tôi không nói dối, lương tâm tôi cũng làm chứng cho tôi trong Đức Thánh Linh rằng tôi buồn bã lắm, lòng đau xót triền miên. 사도 바울은요, 범사에 내가 양심을 따라 살았다라고 고백했습니다. Sứ đồ Phaolô đang bộc bạch rằng là mình đã sống bằng lương tâm trong mọi việc 우리 그리스도인들도요, 양심을 따라 살아야 돼요. Cơ đốc nhân chúng ta cũng phải sống theo lương tâm 네, 이게 중요한 겁니다. Đây là điều quan trọng 사도 바울이요, 양심이 성령 안에서 나로 더불어 증거한다고 돼 있죠. Ở trong này, sứ đồ Phaolô có nói rằng lương tâm tôi cũng làm chứng cho tôi trong Đức Thánh Linh, đúng không ạ? 사도 바울은 믿음대로 살았습니다. Sứ đồ Phaolô là người đã sống theo đức tin 자기가 맞다라고 생각한 것대로 사는 거예요. Ông đã sống theo những gì mà ông nghĩ là đúng 근데 그것뿐만 아니라 Nhưng mà không phải chỉ mỗi vậy 사도 바울의 양심 또한 그 사도 바울의 가는 길을 지지했다는 거죠. Lương tâm của sứ đồ Phaolô cũng đã chỉ ủng hộ cho
sứ đồ Phaolô ạ. 그러니까 신앙생활에서 양심을 따라 사는 것은 매우 중요한 거예요. Nên là cái việc mà thực hiện đời sống đức tin theo lương tâm cũng quan trọng ạ. 예, 종교 개혁을 했던 마틴 루터도 Hay là kể cả Martin Luther, người cải cách tôn giáo, 기독교는 양심의 종교라고 말을 했습니다. cũng đã nói rằng Cơ đốc giáo chính là tôn giáo của lương tâm ạ. 죄에 대한 것도 그렇고 죄책감에 대한 것도 그렇고 Kể cả về tội lỗi hay cảm giác tự trách về tội lỗi ạ. 또 하나님의 말씀을 순종하는 일에도 Hay kể cả trong việc vâng phục lời của Đức Chúa Trời 양심이 필요하다 이랬어요. cũng cần phải có lương tâm ạ. 그러니까 이 신앙생활은요 양심을 벗어나서 할 수가 없는 겁니다. Nên là thực hiện đời sống đức tin mà vượt ra khỏi lương tâm thì không được ạ. 예, 우리의 믿음과 우리의 생각이 양심과 부합이 돼야 돼요. Lương tâm và suy nghĩ của chúng ta nó phải phù hợp với lại 우리의 생각이 우리의 믿음과 생각이 đức tin và tấm lòng của chúng ta 양심과 부합이 돼야 돼요. nó phải phù hợp với lại lương tâm ạ. 양심과 이 다르면 안 됩니다. Còn nếu như mà nó trái ngược và không giống với lương tâm thì không được ạ. 예. 예, 그럼 뭔가 문제가 있는 거죠. Như vậy là có một vấn đề ở đâu đó rồi đúng không ạ? 그래서 우리가 양심에 거리는 모든 것을 하나님께 고백하고 Bởi vậy nên chúng ta phải thổ lộ mọi điều vướng bận trong lương tâm với Đức Chúa Trời ạ. 예, 그때야 비로소 우리가 당당해질 수 있습니다. 하나님. Thì lúc đó thì chúng ta mới có thể đứng trước mặt Đức Chúa Trời một cách đường chính ạ. 그런데 이 양심을 우리가 속일 수가 있어요. Nhưng mà chúng ta có thể lừa gạt lương tâm ạ. 예, 고린도전서 8장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 8 ạ. 8장 7절입니다. Đoạn 8 câu 7 ạ. 그러나 이 지식은 사람마다 가지지 못하여 어떤 이들은 지금까지 우상에 대한 습관이 있어 우상의 제물로 알고 먹는 거로 그들의 양심이 약하여지고 더러워지느니라. Nhưng không phải mọi người đều có sự hiểu biết này. Một số người do quá quen thuộc với thần tượng nên khi ăn của cúng tế đó thì xem như đã thật sự cúng cho thần tượng và lương tâm yếu đuối của họ bị ô uế. 예, 양심이 약하여지고 더러워지는데 Lương tâm trở nên bị vấy bẩn và trở nên yếu đuối, bị ô uế và bị yếu đuối ạ. 이게 양심을 속여서 그렇습니다. Ở đây đó là bởi vì là đã đánh lừa lương tâm nên mới vậy ạ. 여기 이 지식은 Ở 지식 trong này 나오죠, 지식? có nói đến sự hiểu biết này đúng không ạ? 예, 지식은 뭐냐면 Sự hiểu biết là gì ạ? 5절입니다. Câu 5 ạ. 4절. Câu 4 ạ. 그러므로 우상의 제물 먹는 일에 대하여는 우리가 우상은 세상에 아무것도 아니며 또한 하나님은 한 분밖에 없는 줄 아노라 돼 있죠. Ở trong này còn nói đến đó chính là chúng ta biết thần tượng trong thế gian không thực sự hiện hữu, chỉ có một Đức Chúa Trời chứ không có thần nào khác. 예, 이 지식을 말하는 거예요. Đây là đang nói về tri thức này ạ. 하나님이 한 분이시라는 것. Sự hiểu biết ở đây 그리고 đó chính là nói về việc chỉ có một Đức Chúa Trời ạ. 우상이 뭐 존재하지 않는다라는 것. Còn không có tồn tại thần tượng ạ. 예. 그 지식을 말하는 겁니다. Ở đây là đang nói về sự hiểu biết này. 그런데 ạ. 이 도시 자체가요 우상 숭배가 많은 도시였기 때문에 Nhưng mà bởi vì nguyên cái thành phố này là cái thành phố toàn thờ thần tượng ạ. 이 교회 안에 이 하나님 말씀을 듣고 이렇게 교회 안에 들어오지 않습니까? Nhất là chẳng phải cũng có những người sau đó là vào trong hội thánh và lắng nghe 근데 lời của 그 Chúa. 사람들 중에는 Nhưng mà trong số những người đó 아, 하나님 한 분이시구나 그걸 믿고 알고 이제 우상을 버리는 사람도 있었고 cũng có những người khi mà sau khi nghe nhận biết được rằng chỉ có một mình Đức Chúa Trời, không có thần tượng nào khác 아직 우상을 못 버린 사람도 있었던 thì 거예요. bỏ đi thần tượng ạ. Nhưng mà cũng có những người lại không bỏ đi thần 그러니까 우리 tượng ạ. 베트남 모습이랑 좀 비슷하죠. Cái hình ảnh này cũng giống như Việt Nam mình đúng không ạ? 베트남에도 많은 우상들이 있거든요. Ở Việt Nam thì cũng có nhiều thần tượng ạ. 근데 이제 구원 받았을지라도 Cho dù là đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 이 우상을 못 버린 분들도 있었어요. cũng có những vị là không có bỏ đi thần 그래서 tượng được ạ. 1년 뒤에 우상을 버렸다고 간증하신 분도 있고 Nên là cũng có những người làm chứng là 1 năm sau mới bỏ đi thần tượng ạ. 2년, 3년 뒤에 우상을 치웠다라고 그런 Hay 간증도 2-3 năm sau thì mới bỏ đi thần tượng được ạ. 우리가 듣잖아요. Thỉnh thoảng thì chúng ta cũng nghe lời làm 이 chứng như 고린도 vậy ạ. 교회 성도들이 그랬던 거예요. Các tín hữu ở trong hội thánh Cô-rinh-tô cũng đã như vậy ạ. 네, 그래서 이 우상에 대한 지식이 있는데 Ở trong này thì có nói đến sự hiểu biết về thần tượng ạ. 그런데 언제 양심이 약해지고 더러워지냐? Nhưng mà khi nào là khi mà lương tâm bắt đầu trở nên yếu đuối và ô uế ạ? 우상의 제물로 알고 먹는 거로. Đó là bởi việc dù biết nhưng vẫn ăn của cúng thần tượng ạ. 네, 이게 중요한 거예요. Điều này mới là quan trọng ạ. 알고 죄를 지을 때.
Đó là khi mà mình biết nhưng vẫn cứ phạm tội à? 아는데 행하지 않을 때. Hay khi biết nhưng không làm à? 우리가 양심의 작용이 분명히 있습니다. Rõ ràng thì chúng ta có cái sự tác động của lương tâm à? 우리가 잘못된 길을 갈 때 양심이 다 알려줘요. Khi mà chúng ta đi sai đường, lương tâm cho chúng ta biết ngay à? 그런데 양심의 신호와 동시에 올라오는 게 뭐냐면 자기 합리화라는 거예요. Nhưng mà cái mà đồng thời nó sẽ trào dâng cùng với sự tác động của lương tâm, đó chính là cái việc mà tấm lòng hợp lý hóa. 자기 합리화는 이 죄성으로부터 비롯된 겁니다. Tấm lòng hợp lý hóa của bản thân nó xuất phát từ cái 죄성으로부터. bản tính tội lỗi của mình à? 그래서 이 두 가지가 싸워요. Hai cái này thì đó tranh đấu với nhau à? 양심은 우리를 안 된다고 이야기하는데 Lương tâm thì nói với chúng ta là không được làm như vậy. 한편으로는 야 그건 어쩔 수 없잖아. Nhưng mà một bên thì nói rằng mày đâu còn cách nào khác đâu. 야, 상황이 어쩔 수 없잖아. Tình cảnh nó như vậy rồi, có đâu làm được gì khác 또 đâu. 누가 그런 걸 다 지키겠어. Trong tình cảnh đấy thì ai mà giữ được? 사람이 어떻게 깨끗하게 살겠어. Làm thế nào mà con người có thể sống trong sạch được? 이 두 가지 마음이 올라와요. Hai cái tấm lòng này nó đồng thời trào dâng lên à? 그래서 반드시 선택하게 돼 있거든요. Vì thế nên là nhất định là mình phải đưa ra cái quyết định à? 그래서 양심을 따라 살 수도 있고 Mình có thể sống theo mình có thể sống theo lương tâm à? 그냥 어쩔 수 없다고 그냥 합리화시킬 수도 있어. Hay là mình có thể tiếp nhận cái hướng là hợp lý hóa mọi thứ, là suy nghĩ rằng mình đâu có thể làm khác được. 그러면 양심은 그냥 작아져 버리는 거예요. 찌그러지는 거예요, 그냥. Và như vậy thì mình sẽ khiến cho lương tâm trở nên nhỏ đi à? 예, 그때 약해지고 Lúc đấy sẽ khiến cho lương tâm trở nên yếu đuối 더러워지는 겁니다. và trở nên bị ô uế à? 창세기 42장에 보면요. Ở trong sách Sáng thế ký đoạn 42 à? 이 요셉의 형들이 요셉을 팔았잖아요. Các anh trai của Joseph đã bán Joseph đúng không ạ? 그때 요셉의 형들이요. Lúc đó các anh trai của Joseph 마음의 괴로움을 보고도 듣지 않았다고 했습니다. ở trong đó có nói rằng là cho dù là chúng ta thấy nỗi đau khổ trong tâm hồn nhưng mà vẫn không cảm thấy đau khổ à? 한번 찾아보죠. Chúng ta cùng tìm ạ. 예, 창세기 42장입니다. Sáng thế ký đoạn 42 ạ. 창세기 42장 Đoạn 42 sáng thế ký à? 21절입니다. Câu 21 à? 그들이 서로 말하되 우리가 아우의 일로 인하여 범죄하였도다. 그가 우리에게 애걸할 때에 그 마음의 괴로움을 보고도 듣지 아니하였으므로 이 괴로움이 우리에게 임하도다. Các anh em bảo nhau, thật chúng ta đã có lỗi với em chúng ta đã thấy nỗi khổ đau trong tâm hồn nó khi nó năn nỉ chúng ta mà chúng ta không đoái hoài đến. Vì vậy mà nay chúng ta phải chịu nỗi khổ đau này. 예, 형들이 말한 이 시점은요. 요셉을 판 지 20년이 지난 후예요. Cái thời điểm mà các anh trai nói câu này là sau 20 năm các anh trai đã bán bán Joseph à? 예, 근데 양심의 가책이 그대로 남아 있잖아요. Nhưng mà cái nỗi tự trách vẫn còn y ở trong tấm lòng họ đúng không 이게 ạ? 하나님 앞에까지 가는 겁니다. Và cái điều này nó sẽ đi đến tận cả Đức Chúa Trời cho 그런데 đến với Đức Chúa Trời ạ. 요셉을 팔 때 이 형들의 마음에 괴로움이 있었잖아요. Nhưng mà khi mà bán Joseph ạ, 형들의 마음에 괴로움이 있었지 않습니까? chẳng phải là khi mà bán Joseph thì tấm lòng của các anh trai cũng có nỗi khổ đúng không ạ? 이게 양심의 작용이거든요. Đây chính là sự tác động của lương tâm ạ. 그런데 그걸 덮어버린 거예요, 그냥. Nhưng mà họ cứ đẩy cái này sang một bên à? 예. 양심의 가책보다 미워하는 마음 더 Bởi vì 컸거든요. so với cái sự tác động tự trách của lương tâm ạ, thì cái tấm lòng ghét bỏ nó lớn hơn nên là đẩy lùi cái kia đi ạ. 근데 형들은 알잖아요. Nhưng mà các anh trai cũng biết à? 이 잘못된 거라는 걸 알잖아요. Biết cái này là hành động sai à? 양심을 따라 했으면은 Nhưng mà nếu như mà quyết định làm việc theo lương tâm à, 멈출 수 있었다는 거죠. thì đã có thể dừng lại cái hành động này rồi ạ. 다윗이 사울의 옷자락을 벨 때 마음이 찔렸다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói là khi mà David cắt một cái vạt áo của Saul trong tấm lòng đã cảm thấy rất là cắn rứt. 사울은 다윗을 10년 넘게 괴롭혔어요. Nhưng mà trong khi đó là Saul đang đuổi giết David trong vòng 10 năm à. 다윗을 죽이려고 했잖아요. Saul đã cố giết David đúng không ạ? 다윗에게 원수가 있다면 사울이에요. Nếu như mà nói kẻ thù của David ở đây thì chỉ có Saul à. 예, 다윗이 사울을 죽일 수 있는 기회가 2번 있었거든요. Và David có những 2 cơ hội để có thể giết Saul à. 그때 가만히 옷자락을 탁 뺐습니다. Nhưng mà lúc đó thì David đã lẳng lặng và cắt một vạt áo của Saul à. 그때 이제 칼로 찔렀으면 다윗이 사울을 죽일 수 있었어요. Nếu như mà lúc đó David dùng cái dao đó mà đâm
Saul thì đã giết được Saul rồi à? 근데 옷자락을 베는데 마음이 찔린 거예요. Nhưng mà chỉ mỗi cái việc là cắt vạt áo của Saul thôi cũng khiến cho David cảm thấy cắn rứt lương tâm à? 야, 그래도 이스라엘 왕인데 하나님이 세우신 이스라엘의 왕인데 David suy nghĩ là dù sao thì đó cũng là người mà được Đức Chúa Trời sức giàu làm vua của Israel. 죽여도 되겠냐? Liệu rằng giết người này có được hay không? 마음에 큰 찔림이 있었던 거예요. Trong tấm lòng của David đã có sự dằn vặt 근데 lớn ạ. 그 양심의 소리를 무시하고 죽일 수도 있어요. David đã có thể coi thường và không để tâm đến cái sự tự trách của lương tâm đó mà giết Saul à? 야, 사울 안 죽이면 내가 죽게 생겼는데. Nếu như mà không giết Saul thì mình bị giết. 네. 그런데 다윗은 양심을 따랐죠. Nhưng mà David đã làm theo, nghe theo lương tâm đúng không ạ? 우리도 그런 비슷한 일들이 많이 있다라는 겁니다. Tức là chúng ta cũng có nhiều việc như vậy đấy ạ. 갈라디아서 6장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Galati đoạn 6 ạ. 갈라디아서 고린도후서 뒤에 있습니다. Ở ngay sau sách Cô-đinh-tô 2 ạ. 갈라디아서 6장 Galati đoạn 6 ạ. 7절. Câu 7 ạ. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 스스로 속이지 말라. 하나님은 만홀이 여김을 받지 아니하시나니 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. 스스로 속이는 게 무엇입니까? Tự dối mình nghĩa là sao ạ? 양심을 속이는 거예요. Tức là dối lừa lương tâm đấy ạ. 속일 수 있다니까요. Tức là lương tâm của mình cũng có thể bị dối lừa. 그리스도인도 속일 수 있습니다. Cơ đốc nhân cũng có thể dối lừa lương tâm mình ạ. 그러면 스스로 양심을 속이게 되면 어떤 일이 있냐? Nhưng mà nếu như mà mình tự dối lừa lương tâm mình thì sẽ như thế nào ạ? 양심이 약하여지고 Sẽ khiến cho lương tâm 더러워지느니라. trở nên yếu đuối và trở nên ô uế ạ. 양심이 점점 약해져요. Và khiến cho lương tâm của mình càng trở nên dần yếu đuối đi ạ. 처음에 어떤 죄를 범할 때는 Bắt đầu khi mà phạm một cái tội nào đó, 양심의 작용이 강합니다. cái tác động của lương tâm rất là mạnh ạ. 그래서 막 스스로 두려운 마음도 있고. Nên là tự bản thân có cảm giác sợ hãi ạ. 그런데 이 같은 죄를 반복하잖아요. Nhưng mà khi mà cùng một cái tội đó mà lặp lại à, 양심의 소리를 계속 무시하면요. và nếu như mà mình cứ liên tục không để tâm đến cái tiếng gọi của lương tâm à, 양심의 신호가 점점 약해져요. lúc này sẽ khiến cho cái tín hiệu của lương tâm càng trở nên 그러니까 이제 yếu đi à, 나중에 nhỏ 되면은 đi à. 죄를 지어도 무감각해진다니까요. Và sau này dẫn đến cái việc là cho dù mình có phạm tội cũng trở nên vô cảm à, 어쩔 수 없지. và suy nghĩ rằng đâu có tránh được đâu, 그냥 그렇게 돼버리는 거예요. rồi cứ thế mà thành như vậy à. 그래서 인디언들이 양심이 세모라고 생각을 했다 하잖아요. Bởi vậy nên những người thổ dân da đỏ có nói rằng lương tâm thì có hình tam giác à. 근데 양심이 닳고 다르면은 원이 된다. 원. Nhưng mà nếu như mà cứ bài mòn, cứ bào mòn cái lương tâm này thì cái hình tam giác nó sẽ trở thành hình tròn à. 그러면 더 이상 안 찔려요. Và rồi từ đây sẽ cái tác động của lương tâm nó sẽ không khiến mình cắn rứt nữa à. 세모는 모서리가 있으니까 찔리는데. Cái hình tam giác thì nó có góc nhọn nên là khiến cho mình bị cắn rứt à. 예. 양심이 약해지는 게 안 좋은 겁니다. Cái việc mà lương tâm trở nên yếu đuối đi là điều không tốt à. 그리고 더러워진다. Và nó trở nên ô uế à. 양심이 더러워지면요. 분별력이 흐려집니다. Lương tâm mà trở nên ô uế thì cái khả năng phân định, phán đoán sẽ trở nên mờ nhạt à. 이 종이가 더러워지면요. Nếu như mà cái tờ giấy này nó trở nên bẩn à, 안에 있는 내용을 잘 읽을 수가 없어요. thì chúng ta sẽ không đọc rõ được cái nội dung ở bên trong này à. 더러워진다는 건 분명치 않다는 얘기잖아요. Tức là cái việc mà trở nên bẩn thì nó sẽ không rõ ràng đúng không ạ? Nó không có rõ nét à. 양심이 분명하게 선과 악을 구분해주고 Lương tâm vốn là giúp cho chúng ta có thể phân biệt rõ thiện và ác à. 또 우리의 갈 길을 인도해주는 어떤 인도자의 역할을 하는데 Và dẫn dắt chúng ta đi đúng đường. Nó đóng một cái vai trò giống như người dẫn dắt như vậy à. 그 분별력이 탁 떨어집니다. Nhưng mà khi mà trở nên ô uế rồi thì cái khả năng phân định đó của chúng ta nó sẽ giảm thiểu hẳn đi à. 그래서 사도 바울은요 자신은 청결한 양심으로 하나님을 섬겼다 이렇게 말했어요. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô đã nói rằng tôi đã đem theo lương tâm trong sáng mà phục vụ Đức Chúa Trời à. 그리고 디모데후서 3장에 보면 집사를 뽑을 때도 Hay là ở trong sách Timôthê đoạn 1, 디모데전서 3장에 보면은 Timôthê nhất đoạn 3 có nói rằng khi mà nói về việc mà tuyển chọn chấp sự à. 깨끗한 양심을 가진 자를 세워야 된다고 Ở 말합니다. trong đó có nói là phải gầy dựng
chọn những cái người mà có lương tâm trong sáng ạ. 뭐 깨끗한 양심은 어떻게 생길까요? Lương tâm trong sáng thì có hình thù như thế nào ạ? 양심대로 살아갈 때 깨끗해지는 거예요. Tức là ở đây đang nói về việc là khi mà sống 양심대로 살아갈 때 khi mà sống 양심이 theo lương tâm, 점점 강해지고 깨끗해지는 khi mà 겁니다. sống theo lương tâm thì sẽ khiến cho lương tâm càng dần trở nên trong sáng 네. và sạch sẽ ạ. 사도 바울이 양심대로 살았잖아요. Sư Đô Phaolô là người đã sống theo lương tâm đúng không ạ? 그러니까 그 자기 양심 청결하다고 이야기한 Bởi 겁니다. vậy nên sứ đồ Phaolô mới nói rằng lương tâm mình trong sáng đúng không ạ? 예, 스스로 속이면 Nếu như mà tự lừa dối mình ạ, 하나님하고의 관계가 멀어집니다. thì mối quan hệ của mình với Đức Chúa Trời sẽ trở nên xa vời ạ. 우리가 이 사람들 간에 사귈 때에도 Kể cả khi mà chúng ta kết bạn với con người ạ, 인간관계에서 뭐가 중요합니까? trong mối quan hệ giữa con người với con người thì cái điều gì là quan trọng đấy ạ? 여러분 사람을 볼 때 뭘 봅니까? Mọi người khi mà nhìn vào người khác thì nhìn vào điều gì ạ? 신뢰가 중요하잖아요. Quan trọng là sự tin tưởng đúng không ạ? 이 사람이 믿을 만한 사람인가 이게 중요하거든요. Quan trọng là cái người này có phải là người đáng tin hay không ạ? 그러니까 믿지 못하게 되면은 Còn nếu như mà mình cảm thấy không tin được ạ, 인간관계가 깨지는 거예요. thì mối quan hệ giữa con người với con người nó sẽ bị phá vỡ ạ. 부부관계도 Hay kể cả giữa quan hệ vợ chồng với nhau ạ. 가장 중요한 게 신뢰거든요. Một cái điều quan trọng nhất ở đây đó chính là sự tin tưởng lẫn nhau 그런데 ạ. 서로를 믿지 못하게 되면 Nhưng- 이 사랑도 깨지는 겁니다. Nhưng mà nếu như mà đôi bên không tin tưởng được nhau ạ, thì tình yêu thương cũng bị rạn nứt ạ. 그래서 이 거짓말은요 인간 신뢰를 깨버리거든요. Bởi vậy nên lời nói dối sẽ làm và phá vỡ đi cái sự tin tưởng ạ. 뭐 일부러 사람을 속이려고 하는 거짓말도 있고 Cũng có những lời nói dối nói ra với mục đích cố tình là để lừa gạt người khác ạ. 어떤 경우에는 궁지에 몰려서 Hay cũng có người 변명하는 그 곤란한 상황을 피하고자 하는 그런 거짓말도 있을 수 있고 rơi vào trong cái hoàn cảnh là đường cùng nên là bộc phát ra lời nói dối ạ. 예, 혹은 말을 해놓고 지키지 않는 것도 이 거짓말이 되거든요. Hay kể cả cái việc là nói ra hứa một điều gì đó nhưng mà không giữ lời, đó cũng là nói dối 근데 ạ. 그런 것들이 이제 반복이 되면은 Nhưng mà những điều đó mà liên tục lặp lại ạ, 이 신뢰관계가 깨지고 관계가 멀어지는 거예요. 인간관계. cái sự tin tưởng lẫn nhau nó sẽ bị rạn nứt và mối quan hệ giữa đôi bên sẽ càng ngày trở nên xa cách ạ. 그래서 이 말은요 쉽게 하면 안 되는 Bởi 거예요. vậy nên chúng ta không nên nói một cách dễ, ý là không nên mà nói một cách dễ dãi à. 예, 말은요 한번 내놓으면 주워 담을 수가 없잖아요. Bởi vì khi mà chúng ta đã nói ra một lời đã nói ra thì không có thu hồi được nữa ạ. 그죠? 그러니까 đúng ạ. 말할 때 신중하게 하는 것이 Bởi vậy nên 필요하고 là khi chúng ta nói thì chúng ta cần phải thận trọng ạ. 그리고 말을 하면은 꼭 지키도록 노력을 해야 돼요. Và mình phải nỗ lực để khi mà đã nói rồi thì nhất định phải giữ lời ạ. 만약에 못 지킨다. Nếu như ví dụ mình không giữ được ạ. 그러면 당연히 양해의 말을 구해야 돼요. Nếu như mà mình không giữ được cái lời hứa mà mình đã nói thì mình phải mở cái lời là xin người ta thông cảm cho ạ. 그냥 이렇게 지나가 버리면 안 되고요. Chứ nếu như mà chúng ta cứ lẳng lặng và để cho chuyện đó qua đi thì không được ạ. 뭐 상대방에게 양해의 말을 좀 구하고 Chúng ta phải mở lời xin đối phương hiểu cho mình ạ, thông cảm cho mình. 그런 게 이제 관계를 회복하는 그런 거거든요. Những cái đó nó sẽ giúp cho hồi phục được mối quan hệ của đôi bên ạ. 근데 그냥 지나가 버리면 Nhưng mà nếu như mà mình cứ thế mà để cho việc đó nó lướt qua, 그러면 신뢰가 깨져요. nếu vậy thì cái sự tin tưởng lẫn nhau sẽ bị phá vỡ ạ. 말을 그때 분명히 했는데 왜 안 지킬까? Rõ là cái người kia lúc đấy nói như thế này mà sao không giữ lời. 그런 게 이제 쌓이면은 문제가 Và 되거든요. dần dần những cái đó mà nó tích tụ lại thì sẽ gây vấn đề ạ. 그런데 하나님하고의 관계도 마찬가지예요. Nhưng đối với mối quan hệ với Đức Chúa Trời cũng vậy thôi ạ. 이 스스로 속인다는 것은 거짓말이잖아요. Tự dối mình tức là nói dối đúng không ạ? 그래서 이 양심은 하나님과 연결돼 있으니까 Lương tâm của chúng ta thì được liên kết với Đức Chúa Trời, vì thế nên 우리가 스스로의 양심을 속일 때 khi mà chúng ta tự lừa dối mình ạ, lương 이게 tâm mình ạ, 하나님을 속이는 일이 되는 거예요. thì nó trở thành cái việc là chúng ta đang lừa dối Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님하고의 관계가 멀어진다고. Và nó khiến cho mối quan hệ của mình với Đức Chúa Trời trở nên xa cách ạ. 그래서 그리스도인의 힘은요, Bởi vậy nên sức mạnh của Cơ Đốc nhân 이 깨끗함에 있는 겁니다. là đến từ sự trong sạch ạ. 요한 1서 3장을 보세요. Chúng ta cùng mở sách Giăng nhất đoạn 3. 요한 1서 Giăng nhất đoạn 3. 3장 Giăng nhất đoạn 3. (21절입니다) Câu 21 ạ. 사랑하는 자들아, 만일 우리 마음이 우리를 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함을 얻고
Thưa anh em yêu dấu, nếu lòng của chúng ta không lên án chúng ta thì chúng ta được vững tâm đến với Đức Chúa Trời. 무엇이든지 구하는 바를 그에게 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라. Và bất cứ điều gì chúng ta xin đều nhận được vì chúng ta vâng giữ các điều răn của Ngài và làm điều đẹp lòng Ngài. 예. 우리가 양심대로 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống theo lương tâm 예, 우리 스스로 책망할 것이 없습니다. thì tự bản thân chúng ta không có điều gì trách mắng chính mình 그때가 가장 담대한 거예요. Lúc đó là lúc mà chúng ta cảm thấy dạn dĩ và can đảm nhất 우리 전도할 때요. Khi mà chúng ta truyền giảng cũng vậy 전도할 때 우리 죄들이 많이 생각납니다. Khi mà chúng ta truyền giảng thì chúng ta nhớ đến nhiều tội lỗi của mình 전도할 때가 딱 되면은 Khi mà đúng đến cái thời điểm truyền giảng 아유 내가 이렇게 잘 못 살았는데 하나님이 함께 하실까? mình nhận thấy rằng là mình đang sống không đúng đắn như thế này. Liệu Đức Chúa Trời có ở cùng mình không nhỉ? 그 담대함이 없어지잖아요. Lúc đấy thì sự dạn dĩ can đảm của mình nó 네, tan 우리가 biến đúng không ạ? 양심 앞에서 깨끗하게 살아가면요. Bởi vậy nên nếu như mà chúng ta sống một cách trong sạch với lương tâm 그리스도인의 힘은 거기서 나오는 겁니다. thì sức mạnh của cơ đốc nhân sẽ ra từ đó 그리스도인은 성령의 힘으로 사는 거잖아요. Cơ đốc nhân là sống bởi sức mạnh của Thánh Linh đúng không ạ? 깨끗한 사람들과 함께 성령이 함께 하셔요. Đức Chúa Trời sẽ ở cùng với lại những người thanh sạch 그러니까 무엇이든 구하는 바를 그에게 받나니 돼 있죠. Bởi vậy nên trong này có nói rằng bất cứ điều gì chúng ta xin đều nhận được đúng không ạ? 히브리서 9장도 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 9 히브리서 9장 Hebrew đoạn 9 14절입니다. câu 14 하물며 영원하신 성령으로 말미암아 흠없는 자기를 하나님께 드린 그리스도의 피가 어찌 너희 양심으로 죽은 행실에서 깨끗하게 하고 살아계신 하나님을 섬기게 못하겠느냐. Thì huống chi huyết của Đấng Christ là đấng nhờ Thánh Linh đời đời dâng chính mình không tì vết cho Đức Chúa Trời sẽ tẩy sạch lương tâm anh em khỏi công việc chết để phục vụ Đức Chúa Trời hàng sống bội phần hơn là dường nào. 예, 우리가 구원받을 때요 양심이 깨끗해집니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì lương tâm chúng ta trở nên trong sạch 그러니까 양심을 따라서 행동도 깨끗해지는 거거든요. Bởi vậy nên là hành động của chúng ta cũng trở nên trong sạch theo lương tâm 그리스도의 피가 우리의 모든 죄를 다 씻어 주셨고 Huyết của Đấng Christ Giêsu đã rửa sạch mọi tội lỗi của chúng ta 우리의 양심도 깨끗하게 하시는 거예요. và khiến cho lương tâm của chúng ta được 그러니까 trong sạch 이 깨끗한 양심이 주어졌는데 Bởi vậy nên rõ là Chúa đã ban cho chúng ta một lương tâm trong sạch 이 양심을 더럽히면 안 됩니다. Nhưng mà nếu như mà chúng ta làm cho lương tâm trong sạch này trở nên mấy bẩn thì không được 그래서 양심대로 살아가는 게 참 중요합니다. Bởi vậy nên cái việc mà sống theo lương tâm là điều rất quan trọng 그죠? Đúng không ạ? 자, 다시 고린도전서 Chúng ta cùng mở lại sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 8 8장을 보겠습니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 8 성경은 우리 스스로의 양심을 살펴볼 뿐만 아니라 다른 사람의 양심도 살펴야 된다라고 말을 하고 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh thì không phải là chỉ nói mỗi rằng chúng ta cần phải nhìn nhận lại lương tâm của mình mà chúng ta cũng cần phải để tâm đến lương tâm của người khác 네, 10절 보시죠. Chúng ta cùng nhìn câu 10 네, 지식 있는 내가 우상의 집에 앉아 먹는 것을 누구든지 보면 그 약한 자들의 양심이 담력을 얻어 어찌 우상의 재물을 먹게 되지 않겠느냐. Nếu một người có lương tâm yếu đuối thấy bạn là người hiểu biết ngồi ăn trong đền miếu thần tượng thì chẳng phải người ấy được khuyến khích ăn của cúng thần tượng sao? 예, 여기 지식 있는 내가 Ở đây có nói rằng đó là bạn là người hiểu biết. 예, 하나님은 한 분이시고 우상은 아무것도 아니라는 것을 알고 있는 구원받은 사람이에요. Đó là chỉ về người đã nhận được sự cứu rỗi, hiểu biết việc đó là chỉ có một Đức Chúa Trời và không có thần tượng. 이 사람이 우상의 집에서 음식을 먹었는데 Nhưng mà người này lại ăn đồ ăn ở nơi cúng thần tượng 뭐 우상의 재물 먹은 게 아니에요. Chứ không phải là người này ăn của cúng thần tượng đâu Nhá. Chỉ ăn ở nơi đó thôi 음식을 먹는데 장소가 우상의 집이었던 Người 겁니다. này chỉ là ăn đồ ăn bình thường nhưng mà cái địa điểm nó lại là nơi cúng thần tượng 자, thờ 이걸 thần tượng 조심하라는 거예요. Nhưng mà việc này cũng là việc cần phải cẩn thận 자기는 우상의 집에서 우상의 재물 안 먹었으니까 떳떳하잖아요. Bản thân thì đường chính bởi vì là mình thực tế thì không ăn cái của cúng thần tượng mà chỉ là ăn đồ ăn bình thường ở Ồ. nơi thờ thần tượng thôi 우상의 집에서 먹든 뭐 집에서 먹든 자유죠. 상관없어요.
우상의 집에서 음식을 먹든 거리에서 먹든 어디서 먹든 뭐 상관이 있습니까? 우상의 제물만 안 먹으면 되잖아요. Cái việc mà ăn đồ ăn bình thường ở nhà hay là ở nơi thờ thần tượng hay là ở ngoài đường hay là ở bất cứ đâu thì không hề liên quan gì đến nhau. Miễn là không phải là ăn của cúng thần tượng. 자기는 잘못한 게 없으니까 자기 양심 떳떳하다고요. Bản thân thì không có làm gì sai nên là cảm thấy rất là đường chính à. 그런데 Thế nhưng 문제는 다른 사람의 양심이에요. vấn đề là lương tâm của người khác thì thế nào à? 자기는 떳떳할지라도 Cho dù là bản thân có cảm thấy đường chính đi nữa 우상의 집에서 앉아서 먹는 것을 보면 nhưng mà nếu như mà mình để cho người khác thấy là mình đang ăn đồ ăn ở trong nơi thờ thần tượng 사람들이 어떻게 생각해요? thì người khác sẽ nghĩ thế nào ạ? 저 사람 Ồ, người 교회 kia 다니는 사람인데 người kia đi hội thánh mà 우상의 제물 먹었네. nhưng mà lại ăn của cúng thần tượng. 그러면 어떤 현상이 일어나냐? Nếu vậy thì sẽ có một hiện tượng gì xảy ra đây ạ? 10절에 약한 자들의 양심이 담력을 얻습니다. Ở trong này có nói rằng là lương tâm yếu đuối, người có lương tâm yếu đuối thấy điều đấy thì sẽ được khuyến khích ăn của cúng thần tượng. 담력을 얻는 게 뭐예요? Được khuyến khích tức là sao ạ? 어떤 사람은 우상의 제물을 먹고 싶은데 이거 먹으면 안 될 것 같아. Tức là có người thì biết là ăn của cúng thần tượng thì không được nhưng mà mình thì lại muốn ăn 그래서 안 먹고 있었단 말이에요. biết là không được nên là cố gắng là không ăn. 근데 저 사람이 먹네? Nhưng mà lại thấy là người kia ăn kìa. 먹어도 되겠다. Nên nghĩ là chắc ăn được đấy. 나도 먹어야지. Nên mình cũng phải ăn chứ bộ. 담대하게 이제 먹는 거예요. Bởi điều đó mà được khuyến khích trở nên dạn dĩ hơn và ăn 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리가 나 스스로도 절제하는 게 필요하지만 Mặc dù chúng ta cũng cần phải tự tiết chế bản thân mình. 다른 사람들을 위해서 절제하는 것도 필요하거든요. Thế nhưng mà chúng ta cũng cần phải tiết chế vì người khác nữa. 왜냐면 우리의 모습을 다 보는 거예요. Bởi vì tất cả mọi người thì đều thấy cái hình ảnh của mình 구원받은 지 오래되신 분도 있고 Cũng có những người đã nhận được sự cứu rỗi lâu rồi. 또 뭐 직분을 갖고 있는 분도 있고 Cũng có những người là đang có chức vụ 예. 스스로 떳떳하면 뭐든지 할 수 있잖아요. 자유입니다. Bản thân mà đường chính thì có thể làm mọi việc, đấy là sự tự do 예, 그러나 Tuy nhiên 우리를 보는 사람이 있다는 거죠. cũng có những người mà nhìn vào chúng ta đấy 옛말에 오이밭에서 신발끈을 매지 말라는 말이 있습니다. Trước đây có một cái người ta có cái câu chuyện là không được buộc dây giày ở trong một cái ruộng trồng dưa chuột. 신발끈을 매지 말라. Đừng có buộc dây giày 오이밭에서. ở tại nơi mà trồng dưa leo 왜요? Tại vì sao ạ? 누가 보면요. Tại vì nếu như mà ai nhìn thấy 오이를 훔쳐가는 것 같이 보이잖아요. thì sẽ giống như là đang ăn trộm dưa leo đúng không ạ? 그러니까 오해받을 행동하지 말라 이거예요. Tức là ý ở đây muốn nói là đừng làm những cái hành động gây hiểu lầm ạ. 그래서 이 다른 사람의 양심도 우리가 살펴봐야 됩니다. Vậy nên là chúng ta cũng cần phải để tâm đến lương tâm của người khác nữa. 그러니까 우리의 양심은요, 다른 주변의 것들의 영향을 받는다 이 말이죠. Và lương tâm của chúng ta cũng bị ảnh hưởng. Điều này mang theo ý nghĩa là lương tâm của chúng ta cũng bị ảnh hưởng bởi những cái xung quanh. 또 12절. Câu 12 ạ. 이같이 너희가 형제에게 죄를 지어 그 약한 양심을 상하게 하는 것이 곧 그리스도에게 죄를 짓는 것이니라. Như vậy, khi phạm tội đối với anh em, làm tổn thương lương tâm yếu đuối của họ là bạn đã phạm tội với Đấng Christ. 어떤 사람은 양심의 담력을 얻게 되고 Có người thì phạm tham nhũng. 10절에 Có người thì cảm thấy người thì được khuyến khích 어떤 사람은 양심이 상하게 되는 거예요. Còn có người thì lại bị tổn thương lương tâm 상한다는 건 양심이 손상됐다 이 말이야. Tổn thương lương tâm tức là lương tâm bị tổn hại đấy 상처받았다는 겁니다. Bị tổn thương đấy 그러니까 문제될 수 있잖아요, 마음에. Có thể là có những việc khiến cho gây vấn đề trong tấm lòng đúng không ạ? 믿음이 장성한 사람들이 Những người mà trưởng thành ở trong đức tin 그릇된 행동을 했을 때, khi mà làm những cái hành động 잘못된 행동을 했을 때 hành động sai trái 문제가 될 수 있어요. thì có thể gây ra vấn đề 야, 간증은 막 너무 잘해. Làm chứng thì rất là giỏi rất là hay 주님을 위해 살고 싶고, Muốn sống vì Chúa 내가 헌신된 삶을 살고 싶고, hay là muốn nói rằng là muốn sống một đời sống hiến thân 내가 이것도 깨달았고 저것도 깨달았습니다. Chia sẻ là mình đã nhận biết điều này, nhận biết điều kia 근데 행동이 없어. Nhưng mà nhưng mà lại không có hành động 예, 그러면요 문제가 됩니다. Nếu vậy thì sẽ gây vấn đề đấy 마음이 상하게 된다고 주변 Sẽ 사람. khiến cho những người, tấm lòng của những người xung quanh tấm lòng lương tâm bị tổn thương 우리 각자는 이제 어떤 하나님 앞에 어떤 기준을 가지고 이렇게 살아가지 않습니까? Chẳng phải là mỗi chúng ta thì đem theo một tiêu chuẩn để sống trước mặt Đức Chúa Trời hay 근데 그 sao 기준이
다른 사람들이 그 기준을 무너뜨릴 때 이 Nhưng mà khi mà mình làm đổ vỡ cái tiêu chuẩn của người khác 마음에 문제가 되는 거예요. thì nó sẽ gây vấn đề 나는 그렇게 배웠는데 Mình thì được học như thế này, 그렇게 하면 안 된다고 알고 있는데 mình được biết là làm như thế này thì không được. 예. 그러니까 마음이 상하죠. Nên là tấm lòng bị tổn thương đúng không ạ? 그래서 다른 사람의 양심도 우리가 지켜줄 필요가 있어요. Đây là chúng ta cũng cần phải gìn giữ lương tâm cho người khác nữa. 그리고 이 양심은요, Và lương tâm 양심 자체로 효력이 있는 것은 아닙니다. không phải là chỉ chính nguyên cái lương tâm này không là sẽ có thể có hiệu lực được 그리스도인의 양심은요, 반드시 말씀과 병행이 돼야 돼요. Và lương tâm của cơ đốc nhân thì phải cùng đồng hành với lời của Chúa 그래서 종교 개혁자들은요, 하나같이 말하기를 양심은 하나님의 말씀과 영적인 교류를 해야 된다라고 말했습니다. Bởi vậy nên là các nhà thần học cùng nói đồng một điều, đó chính là lương tâm của chúng ta phải được giao lưu, giao thiệp với Đức Chúa Trời, với lời của Đức 말씀 Chúa Trời 위에 양심 위에 말씀이 있다는 거예요. Điều này mang theo ý nghĩa là trên lương tâm còn có lời của Chúa 그러니까 양심이 어떤 사람 양심이 찔리는데 Khi mà lương tâm của mình cắn rứt điều gì đó 그게 이제 잘못된 어떤 가책일 수도 있다는 거죠. điều đó cũng có thể là đó là một cái sự tự trách sai 그러니까 양심의 메시지가 다 하나님의 뜻이다라고 보면 안 되는 거. Tức là mình không được xem là tất cả mọi cái thông điệp, mọi cái tiếng gọi của lương tâm nó đều là thông điệp từ Đức Chúa Trời truyền tải đến 그러니까 이 양심의 그런 작용이 하나님의 말씀과 부합한지를 확인해 봐야 돼요. Mình phải kiểm tra, xác nhận, đối chiếu xem là cái tác động của lương tâm này nó có đúng với phù hợp với lời của Chúa hay không 여기 7절에 보시면요. Trong câu 7 ở đây 여기 7절에 우상의 제물을 알고 먹는 사람이 나오죠. Ở trong câu 7 có nói đến những người biết là của cúng thần tượng nhưng vẫn ăn 근데 왜 우상의 제물을 먹었을까? Nhưng mà tại sao họ lại ăn của cúng thần tượng 우상에 대한 습관이 있다라고 돼 있어요. Ở trong này có nói rằng là họ đã quen thuộc, tức là có thói quen với cái việc này. 그러니까 다른 번역본에 보면요. Ở trong một cái bản dịch khác 우상에 대한 양심을 가졌다라고 돼 있어요. Ở 다른 trong này 번역본에 có nói rằng 우상에 대한 양심. 우상에 대한 양심을 가지고 먹음으로 có nói rằng đem theo lương tâm mà ăn đem theo lương tâm đối với thần tượng 그러니까 왜 먹었냐면요. Tại vì sao lại ăn 이거 안 먹으면 혼날 것 같은 거예요. Bởi vì là sợ rằng là nếu như mà không ăn thì sẽ bị mắng 이게 먹으면 안 된다는 것도 알고 있지만 Mặc dù cũng biết là ăn thì không được 한편으로는 지금까지 우상을 숭배해왔고 우상의 제물을 먹어왔기 때문에 Nhưng mà một phần thì suy nghĩ rằng là bởi vì suốt thời gian qua thì cũng đã cúng thần tượng và ăn của cúng thần tượng. 이 우상의 제물 안 먹으면 벌 받는다고 배웠거든요. Và được học là nếu như không ăn của cúng thần tượng là bị phạt 그러니까 그 양심이 찔린 거예요. Bởi vậy nên là lương tâm cảm thấy cắn rứt 그래서 먹었다는 거예요. Nên là mới ăn 그러니까 이 양심에 잘못된 작용도 있을 수 있거든요. Nên là cũng có thể là sẽ có những cái tác động sai lệch của lương tâm 그래서 이 말씀과 이 양심이 부합한지를 살펴보는 게 Bởi 필요합니다. vậy nên là mình cần phải đối chiếu xem là cái tác động của lương tâm này nó có phù hợp đúng với lời của Đức Chúa Trời hay không 8절에 Ở câu 8 식물은 우리를 하나님 앞에 세우지 못하나니 우리가 먹지 아니하여도 부족함이 없고 먹어도 풍성함이 없으리라. Thức ăn không làm cho chúng ta gần Đức Chúa Trời hơn. Nếu không ăn cũng chẳng xấu, còn ăn cũng chẳng tốt hơn. 이거 우상의 제물이 아무것도 아니다 이 말이에요. Ý nói rằng cái của cúng thần tượng này nó không là gì cả. 먹어도 되고 안 먹어도 돼요. Ăn cũng được mà không ăn cũng được. 먹는다고 뭐 큰일 나는 거 아니고요. Cũng không phải là ăn xong là sẽ xảy ra chuyện lớn 안 먹는다고 벌 받지도 않습니다. Mà cũng không phải là vì việc không ăn mà bị phạt đâu 그렇잖아요. Đúng không 식물은 우리 앞에서 그 뭐 이렇게 할 수 있는 게 아니에요. Bởi vì là những cái đồ ăn nó là những cái mà không phải là thứ sống động thì nó không có thể gây hại gì cho mình được 그럼 우상의 제물 먹어도 되냐? Nhưng mà nếu vậy thì có phải là ăn được của cúng thần tượng không 이제 Được ăn của 그건 cúng thần 아니죠. tượng Cái đấy thì cũng không phải 왜냐면 성경에서 먹지 말라 했으니까. Bởi vì trong Kinh Thánh đã nói là không 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm nội dung đó 사도행전 15장입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 14 사도행전 15장 Đoạn 15 Công vụ các sứ đồ đoạn 15
29절. Câu 29 ạ. 우상의 제물과 피와 목매어 죽인 것과 음행을 멀리할지니라. 이에 스스로 삼가면 잘 되리라. 평안함을 원하노라 하였더라. Phải kiêng của cúng thần tượng, huyết, thú vật chết ngạt và chớ gian dâm. Anh em hãy giữ mọi điều ấy. Tốt là tốt. Kính chào, tạm biệt. 예, 초대교회에 이제 어떤 중요한 회의가 열렸습니다. Ở trong hội thánh đời đầu thì đã mở ra một cuộc họp quan trọng à? 당시에 유대 율법주의자들이 이 교회 안에 많이 들어왔어요. Lúc đó trong thời điểm này thì có nhiều những người theo phái luật pháp đã đi vào trong hội thánh à? 교회 안에 들어왔다는 건요, 그리스도를 인정하고 Đi vào trong hội thánh mang theo nghĩa là đã công nhận là cơ đốc nhân à? 예수가 그리스도라는 것을 이제 받아들인 사람들이 들어왔다 이 말이에요. Mà là những người mà công nhận Đức Chúa Giêsu là Đấng Christ. Những người đó thì đã đi vào trong hội thánh à? 유대인들은 지금도 예수를 안 믿어요. Những người Do Thái bây giờ họ vẫn không tin Đức Chúa Giêsu à? 이제 교회 안에 들어왔다는 거는 Vào trong hội thánh mang theo ý nghĩa 예수님을 받아들였다 이 말이에요. đó là họ đã tiếp nhận Đức Chúa Giêsu à? 그런데 여전히 Nhưng mà tuy nhiên 율법을 지켜야 된다고 말하는 사람들이 있었어요. cũng có những người vẫn nói là phải gìn giữ luật pháp à? 율법을 지켜야 천국 갈 수 있다. 그래야 구원받을 수 있다. 이렇게 말하는 겁니다. Nói rằng phải gìn giữ luật pháp thì mới có thể được lên thiên đàng ạ. 예, 그래서 중요한 회의를 여기서 이렇게 했습니다. Nên là ở 지도자들이 đây 모여서 các nhà lãnh đạo thì đã mở ra một cuộc họp quan trọng ạ. 그리고 결론을 이렇게 낸 거예요. Và họ đã đưa ra kết luận như thế này 이 ạ. 구약의 율법을 다 지킬 필요가 없다. Tất cả những luật pháp ở trong cựu ước không cần phải gìn giữ hết. 구약 율법대로면요 돼지고기도 못 먹어요. Nếu như mà theo luật pháp của cựu ước thì cũng không được ăn thịt heo ạ. 껌승 못 먹습니다. Sẽ không được ăn cơm sườn đâu ạ. 짜조 못 먹습니다. Cũng không được ăn chả giò đâu ạ. 분티능 못 Cũng 먹습니다. không ăn được bún thịt nướng đâu 다 ạ. 못 먹어요. Tất cả đều không ăn được đâu ạ. 쌀국수만 먹어야 돼. Chỉ ăn được mỗi thịt phở thôi ạ. 예. 소는 먹을 수 있으니까. Bởi vì là có thể ăn bò ạ. 그거 다 지키라는 얘기가 아니에요. Ý ở đây không phải là gìn giữ tất cả 근데 cái luật pháp trong cựu ước ạ. 신약 성경에서 그만 네 가지가 딱 있는 겁니다. Nhưng mà có 4 điều mà trong Kinh Thánh Tân ước có cấm à? 우상의 제물, Thứ nhất đó chính là của cúng thần tượng à? 피, Thứ hai là huyết, 그리고 목매어 죽인 thứ ba 것과 là thú vật chết ngạt, 음행을 멀리할지니라. và thứ tư là chớ gian dâm à? 예. 요거는 이제 우리가 지켜야 되는 거예요. Đây là những cái mà mình cần phải giữ à? 그래서 다니엘도 우상의 제물을 먹지 않았잖아요. Daniel chẳng phải là đã không ăn của cúng thần tượng hay sao ạ? 그래서 이 양심도요. 성경에 근거한 양심이 돼야 되는 겁니다. Bởi vậy nên lương tâm của chúng ta phải là lương tâm căn cứ theo Kinh Thánh ạ. 양심에 찔린다고 다 이게 잘못된 것이다. 이렇게 생각해서 판단해서는 안 돼요. Mà chúng ta cũng không được phán đoán là tất cả những cái tác động của lương tâm nó đều là sai à? 반대로 Hay ngược lại à? 양심이 편하다고 해서 Không phải là bởi vì là lương tâm của chúng ta cảm thấy bình an 하나님의 뜻대로 하고 있다 이렇게 판단해서도 nên là chúng ta phán đoán là đây là chúng ta đang làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 좀 틀릴 수가 있어요. Như vậy có thể là sai à? 누가복음 11장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 11 à? 누가복음 11장입니다. Luca đoạn 11 à? (11장 21절) Đoạn 11 câu 21 à? 강한 자가 무장을 하고 자기 집을 지킬 때에는 그 소유가 안전하되 Khi một người có sức mạnh, vũ trang đầy đủ, canh giữ nhà mình thì của cải được an toàn. 더 강한 자가 와서 저를 이길 때에는 저의 믿던 무장을 빼앗고 저의 재물을 나누느니라. Nhưng khi có người mạnh hơn đến tấn công, thắng được thì tức khí giới mà người kia nhờ cậy và đem phân phát của cải đã chiếm được. 21절에 강한 자는 마귀예요. Ở trong câu 21 còn nói đến người có sức mạnh ở đây là ma quỷ đấy ạ. 더 강한 자는 예수님입니다. Còn người mạnh hơn ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 마귀가요 마음을 이렇게 완전히 장악하고 있을 수 있거든요. Có thể là ma quỷ đang nắm chặt lấy tấm lòng của mình ạ. 예. 그럴 땐 평안하죠. Lúc đó thì mình cảm thấy bình an đúng không ạ? 그렇게 될 수 있어요. 이 마귀의 뜻대로 마음이 평안할 수도 있어요. Cũng có thể là mình đang làm theo ý muốn của ma quỷ nhưng mình cảm thấy bình an ạ. 그러니까 이 양심이 하나님 그 말씀과 비교되지 않으면 nếu như mà mình không có so sánh lương tâm của mình đối chiếu với lại lời của Đức Chúa Trời ạ. 또 안 되는 겁니다. 문제가 있는 겁니다. Như vậy thì không được bởi vì nó có thể phát sinh vấn đề ạ. 바른
양심은 Lương tâm 반드시 đúng đắn. 하나님의 말씀과 병행이 돼야 됩니다. Lương tâm đúng đắn phải là lương tâm đồng nhất với lời của Đức Chúa Trời ạ. 베드로전서에 보면 선한 양심을 가지라 이랬거든요. Ở trong sách Phê-rơ nhất ở trong đó có nói rằng hãy mặc lấy lương tâm trong sáng à. 우리는요 깨끗한 양심, 그리고 선한 양심을 가져야 됩니다. Phải giữ lấy lương tâm mình trong sáng à. Chúng ta cần phải giữ sao cho lương tâm mình được trong sáng à. 경계의 목적은 청결한 마음과 선한 양심과 거짓이 없는 믿음에서 나오는 사랑이라고 했습니다. 디모데전서 Ở trong 1장 sách 보세요. Ti-mô-thê nhất đoạn 1 à. 디모데전서 1장 Ti-mô-thê nhất đoạn 1 à. 5절입니다. Câu 5 à. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 경계의 목적은 목적은 청결한 마음과 선한 양심과 거짓이 없는 믿음으로 나는 사랑이거늘. 우리가 이 성경을 배우는 것은 다 경계입니다. 교훈을 배우는 Cái 겁니다. việc mà chúng ta học lời của Chúa ở đây đều là để làm sự răn bảo cho mình ạ. 예, 무엇 때문에 우리 성경 배웁니까? Chúng ta học Kinh Thánh với mục đích gì ạ? 예, 목적은 이 사랑을 알기 위해서예요. Mục đích là để mình có thể nhận biết được tình yêu thương ạ. 또 사랑을 실천하기 위해서입니다. Và để mình thực tiễn tình yêu thương này ạ. 그런데 청결한 마음과 Nhưng mà ở đây đã nói là cái này đến từ tấm lòng trong sạch ạ. 선한 양심이 여기 들어가 있잖아요. Và lương tâm trong sáng có bao gồm đây đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 우리가 언제 마음이 청결해질까요? Khi nào thì tấm lòng của chúng ta trở nên trong sạch đấy ạ? 우리가 말씀을 배우고 말씀대로 살아갈 때 이 Đó là khi mà chúng ta học lời của Chúa và sống theo như lời của Chúa. 깨끗한 양심을 얻을 수가 있는 Thì chúng 겁니다. ta có thể đón nhận được lương tâm trong sạch ạ. 예. Trong sáng ạ. 사도행전 Công vụ các sứ đồ. 20 우리 시편 먼저 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở 시편 sách Thi Thiên nhất trước ạ. 시편 19편 Thi Thiên đoạn 19 ạ. 예. 두 구절만 더 보겠습니다. Chúng ta xem 2 câu nữa ạ. 시편 19편 Thi Thiên đoạn 19 ạ. 12절 Câu 12 ạ. 12절부터 13절까지 Từ câu 12 đến câu 13. 이것도 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Ai nhận 자기 thức được các 허물을 sai lầm 능히 mình, 깨달을 자 xin Chúa 누구리요 tha những lỗi 나를 lầm 스물 mà con 허물에서 không biết. 벗어나게 Xin Chúa 하소서. giữ đầy tớ 또 Chúa 주의 khỏi 종으로 cố ý phạm 고범죄를 tội. 짓지 Nguyện 말게 tội 하사 ấy không 그 cai trị 죄가 나를 con, 주장치 thì con 못하게 sẽ không 하소서. chỗ trách được 그리하시면 và 내가 không phạm tội 정직하여 trọng. 큰 죄가에서 벗어나겠나이다. 여기 고범죄가 나오잖아요. Ở trong này có nói đến tội cố ý đúng không ạ? 고범죄는 알고 짓는 죄를 말하죠. Tội cố ý là chỉ về cái tội biết nhưng vẫn phạm đúng không ạ? 예. 모르고 짓는 죄는 Còn tội phạm mà không biết à? 부지 중에 짓는 죄라고 말할 수 있고, Được gọi là tội vô ý à? 그리고 숨은 허물이라고 말할 수 있습니다. Hay còn có thể gọi là những lỗi lầm kín dấu à? 그러니까 이 고범죄를 계속 짓는다는 것은 Cái việc mà liên tục phạm những cái tội cố ý à? 이 양심을 저버리는 거거든요. Đó là việc mà mình đang dẹp bỏ đi lương tâm ạ. 그래서 결국에 어디까지 나아가냐? Và rồi cuối cùng là sẽ dẫn mình đến đâu đấy ạ? 여기 큰 죄가에서 벗어나겠나이다 이렇게 돼 있죠. Ở đây có nói rằng là 13절에 sẽ khiến cho mình bị cai trị bởi tội lỗi à? 네. 큰 죄를 Và phạm tội trọng à? 고범죄가 계속 반복되면요 큰 죄까지 지을 수가 있는 거예요. Tức là khi mà mình cứ cố ý phạm tội thì có thể dẫn đến việc là mình phạm tội trọng à? 그러니까 우리가 양심대로 살아갈 때요 Khi mà chúng ta sống theo lương tâm à? 이 죄에서 보호받을 수 있습니다. Chúng ta có thể nhận được sự bảo vệ khỏi tội lỗi à? 큰 죄에서 벗어날 수 있습니다. Mình có thể tránh khỏi cái việc phạm tội trọng à? 그리고 양심대로 살아갈 때 양심 계속 밝아지기 때문에 Khi mà chúng ta sống theo lương tâm thì lương tâm của chúng ta sẽ càng trở nên trong sáng à? 여기 자기 허물, 숨은 허물도 발견할 수 있고 Như ở đây như ở đây đã nói là chúng ta có thể phát hiện được những sai lầm của mình à? 숨은 허물도 깨닫고 더 밝아질 수 Kể 있다는 cả 거예요. những cái tội lỗi, kể cả những việc sai lầm thì chúng ta cũng có thể phát hiện được và lương tâm của mình có thể trở nên trong sáng hơn à? 그래서 이 양심대로 살아가는 게 중요합니다. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta sống theo lương tâm là điều quan trọng à? 사도행전 Công vụ các sứ đồ à? 한 장만 더 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm một đoạn nữa.
사도행전 24장입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 24 à? 사도행전 24장 Công vụ các sứ đồ đoạn 24 à? 16절 Câu 16 à? 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 이것을 인하여 나도 하나님과 사람을 대하여 항상 양심의 거리낌이 없기를 힘쓰노라. 누가 청결한 양심을 가질 수 있습니까? Ai là người có thể đem theo một lương tâm trong sáng à? 네, 자기를 성찰하는 사람이에요. 자기 돌아보는 사람. Đó là người nhìn nhận lại mình à? 여기 사도 바울은요, 양심의 꺼리낌이 없이 살기를 힘썼습니다. 힘썼어요. Sứ đồ Phaolô là người đã gắng sức để sống một đời sống không có vướng bận gì trong lương tâm à? 그러니까 늘 자기 자신을 살폈다 이 말이에요. Ý mà ở đây mang theo ý nghĩa là sứ đồ Phaolô đã luôn nhìn nhận lại mình à? 예. 그러니까 청결한 양심은요, 끊임없이 예, 관리가 되는 그런 양심을 말하는 겁니다. Lương tâm trong sáng ở đây là chỉ về một cái lương tâm mà luôn nhìn nhận lại bản thân mình ạ. Không ngừng nhìn nhận lại bản thân mình ạ. 그래서 우리가 양심 속이면 안 돼요. Vậy nên chúng ta không được lừa dối lương tâm ạ, lừa gạt lương tâm 그럼 ạ. 이제 계속 속이다 보면은 Bởi vì nếu như mà chúng ta cứ liên tục ạ, lừa gạt ạ. 그러니까 계속 양심의 그런 반응을 거스르다 보면은 Và nếu như mà khiến cho lương tâm của chúng ta càng trở nên chai lì ạ, 양심이 약해집니다. thì sẽ khiến cho lương tâm của chúng ta trở nên yếu đi ạ. 예. 그것은 하나님과 멀어지는 결과를 낳게 돼요. Đó nó sẽ dẫn đến kết quả là khiến chúng ta trở nên rời xa Đức Chúa Trời ạ. 우리가 양심의 소리를 들으면 들을수록 Khi mà chúng ta càng chịu lắng nghe âm thanh của lương tâm ạ, 하나님과 가까워집니다. thì chúng ta càng dần trở nên gần với Đức Chúa Trời hơn ạ. 예. 그래서 우리가 전도하는 것도요. Kể cả việc chúng ta truyền giảng ạ. 우리 전도를 해야 된다라고 하는 그런 마음이 있지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta có tấm lòng là phải truyền giảng hay sao ạ? 구원받은 사람은요, 전도해야 되는 그런 양심의 소리가 분명히 있습니다. Rõ ràng ở trong tấm lòng của người đã nhận được sự cứu rỗi, ở trong lương tâm sẽ phát lên cái âm thanh là phải truyền giảng ạ. 근데 이 전도가 어려우니까 Nhưng mà bởi vì việc truyền giảng khó ạ, 그러니까 이제 안 하는 거예요. nên là mình né tránh không muốn ạ, không muốn làm ạ. 그렇게 안 하다 보면요, Và khi mà mình cứ không làm ạ, 이 전도해야 된다라고 하는 그런 마음도 없어져 버려요. thì kể cả cái tấm lòng là phải truyền giảng cũng biến mất ạ. 그래서 그 양심의 소리를 우리가 잘 듣고 Bởi vậy nên là chúng ta cần phải để tâm lắng nghe âm thanh của lương tâm ạ. 또 우리 내일부터 또 전도 집회 있는데요. Và bắt đầu từ ngày mai là đợt hội thảo kinh thánh rồi ạ. 이렇게 또 전도하면 좋겠습니다. Và rất mong là mọi người có thể đồng hành trong việc truyền giảng ạ. 그리고 또 전도하는데 함께 해주시고. Và rất mong rằng mọi người có thể cùng nhau ở trong đợt truyền giảng lần này ạ. 하여튼 그리스도인은 메뚜기라고 그랬잖아요. Cơ đốc nhân thì được ví giống như là con châu chấu cào cào đúng không ạ? 메뚜기는요, 한 마리 있을 때 메뚜기는 약합니다. Con cào cào khi mà chỉ một mình thôi thì nó yếu ạ. 근데 여러 마리가 있으면 Khi mà nó có nhiều con trở thành một bầy ạ. 메뚜기 떼 아시죠? Mọi người biết bầy cào cào không? Đàn cào cào 지금도 không ạ? 뭐 아프리카나 중국이나 남미 이런 데 가면요, 메뚜기 떼가 가끔 나오는데 Bây giờ thỉnh thoảng ở những cái nơi như là châu Phi hay là ở bên Trung Quốc thì thỉnh thoảng xuất hiện cái đàn châu chấu ạ. 사람이 막을 수가 없답니다. Nhưng mà những cái đàn này một khi đã xuất hiện thì con người không ngăn được ạ. 우리가 이 메뚜기와 같거든요. Chúng ta thì giống như là châu chấu ạ. 우리 그리스도인들의 힘은 함께 할 때 나오는 거예요. Sức mạnh của cơ đốc nhân sẽ đến đến từ việc khi mà chúng ta cùng làm với nhau ạ. 예, 그래서 이번에 전도 집회도 다른 사람의 일로 여기지 마시고 Rất mong rằng trong đợt hội thảo kinh thánh lần này chúng ta không xem việc này là việc của người khác ạ. 같이 기도해 주시고 Và hãy xem đó là việc của mình và cùng cầu nguyện, 같이 관심도 가져주시고 cùng quan tâm ạ, 또 참석해 주시고 cùng tham gia ạ. 또 전도하는데 도와주세요. Và giúp đỡ trong việc mọi người truyền giảng nữa ạ. 또 할 일이 많습니다. Có rất là nhiều việc phải làm ạ. 그게 다 복음에 동참하는 겁니다. Tất cả những công việc này đều là việc đồng hành vì tin lành ạ. 또 상이 있습니다. Và tất cả những việc này cũng đều có phần thưởng ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 저희들에게 하나님을 알 수 있는 많은 것들 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài ban cho chúng con nhiều thứ để cho chúng con có thể nhận biết về Đức Chúa Trời. 우리에게 양심을 주시고 양심대로
살아갈 수 있도록 늘 인도해 주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con lương tâm và luôn nhận được sự dẫn dắt để có thể sống theo lương tâm. 우리가 양심의 메시지를 잘 읽고 또 따라갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể đọc tốt được mẩu thông điệp của lương tâm và có thể bước đi theo lương 또 tâm thật tốt. 하나님과 더욱 가까워지기를 원합니다. Và chúng con cũng mong muốn càng trở nên gần gũi với Đức Chúa Trời hơn. 예, 하나님의 밝은 빛을 저희 마음에 비춰주시고 Vậy xin Chúa Ngài chiếu ánh sáng của Ngài trong tấm lòng của chúng 또 con 하나님의 뜻을 분명히 깨달아 알 수 있도록 도와주시옵소서. và cho chúng con có thể nhận biết được ý muốn của Chúa một cách rõ ràng. 주님 이번 집회를 또 함께 해주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con trong đợt hội thảo Kinh Thánh lần này. 많은 성도들이 함께 기도하고 함께 참여함으로 하나님의 성령이 크게 나타날 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho Đức Thánh Linh có thể bày tỏ công việc của mình một cách lớn lao thông qua việc các anh chị em cùng nhau đồng hành, cùng làm và cùng cầu nguyện. 또 아직 구원받지 못한 많은 사람들이 있습니다. Và cũng có nhiều người chưa nhận được sự cứu rỗi. 우리의 가족들과 우리의 지인들 그들의 마음을 바꿔주셔서 Nguyện xin Chúa Ngài thay đổi tấm lòng của người thân, gia đình và người quen của chúng con. 또 진리의 길, 좋은 길로 인도될 수 있도록 도와주시옵소서. Để chúng con có thể dẫn dắt mọi người đến con đường của chân lý, con đường của sự tốt đẹp. 예수님 이름으로 Và 기도드렸습니다. chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.